Sau đây là một số tin tức đáng chú ý được cập nhật lúc 6 giờ. Chiều qua, Thường trực Ban Bí thư Lương Cường được bầu giữ chức Chủ tịch nước nhiệm kỳ 2021-2026 với 100% đại biểu tán thành. Sau khi thực hiện nghi lễ tuyên thệ, tân Chủ tịch nước Lương Cường phát biểu nhậm chức, cảm ơn lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tin cậy, giới thiệu ông đảm nhiệm trọng trách cao cả. Ông cho biết tháng 2 năm 1975, ông xung phong đi bộ đội, chỉ mong đến ngày chiến thắng trở về chứ không mơ làm đến cấp này trước kia. Gần 50 năm phục vụ cách mạng, được rèn luyện, thử thách trong chiến đấu bảo vệ Tổ quốc, trưởng thành từ người chiến sĩ đến cán bộ lãnh đạo cấp cao của Đảng. Dù ở cương vị nào, làm nhiệm vụ gì, ông cũng luôn kiên định, vững vàng về chính trị, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân, vượt qua khó khăn. Tân Chủ tịch nước khẳng định sẽ tiếp tục giữ gìn và tăng cường sự đoàn kết, thống nhất cao trong Đảng, cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân tiếp tục chăm lo xây dựng và phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc. Ông cho biết sẽ tăng cường sức mạnh quốc phòng, an ninh, xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Đồng thời cam kết sẽ thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, đa phương hóa, đa dạng hóa, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế, bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc. Đại tướng Lương Cường 67 tuổi, quê tỉnh Phú Thọ, Ủy viên Trung ương Đảng 3 khóa 11 đến 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, 13, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13, đại biểu Quốc hội khóa 15. Ông Cường nhập ngũ từ năm 1975, có nhiều năm công tác ở quân khu 2. Ông Lương Cường là người thứ 15 mang quân hàm cao nhất của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Sáng nay, Quốc hội thảo luận dự án luật dược sửa đổi, xem xét luật hóa chính sách phát triển công nghiệp dược và dược liệu sản xuất trong nước. Luật sửa đổi cần đảm bảo hài hòa giữa thu hút đầu tư nước ngoài với sự phát triển doanh nghiệp nội địa, bảo đảm an ninh y tế. Thường vụ đã chỉnh lý dự luật theo hướng cho phép áp dụng ưu đãi đầu tư, hưởng hỗ trợ từ các quỹ công nghệ, khoa học, đầu tư mạo hiểm quốc gia vào nhiều hoạt động phát triển dược phẩm. Các hoạt động được hưởng ưu đãi gồm nghiên cứu, phát triển, thử nghiệm lâm sàng, chuyển giao công nghệ, sản xuất và thương mại hóa thuốc mới, vaccine, sinh phẩm, thuốc công nghệ cao, thuốc cổ truyền dưới dạng bào chế hiện đại, thành lập, phát triển các trung tâm thử nghiệm lâm sàng trong phát triển thuốc mới. Ngoài ra, dự luật cho phép kết hợp đầu tư ngân sách nhà nước với huy động các nguồn lực khác. Về việc bán thuốc online, một số đại biểu không đồng tình và đề nghị đánh giá kỹ tác động về chính sách bán thuốc qua sàn thương mại điện tử. Thường vụ Quốc hội thấy rằng việc luật hóa quy định này là cần thiết nhằm điều chỉnh vấn đề đã phát sinh trong thực tiễn, còn khoảng trống pháp lý. Nhật Bản, Trung Quốc, Singapore, Anh cho phép kinh doanh thuốc theo cách này. Hoạt động mua bán thuốc online chỉ được phép thực hiện thông qua sàn giao dịch thương mại điện tử, ứng dụng thương mại điện tử bán hàng, website có chức năng đặt hàng trực tuyến để xác định được pháp nhân chịu trách nhiệm. Ngoài ra, cần minh bạch giá thuốc cần có sự vào cuộc và điều tiết của nhà nước để thuốc đến tay người dân có chất lượng với giá hợp lý. Dự kiến ngày 21 tháng 11, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật dược. Chiều qua, Bộ Giáo dục yêu cầu các trường đại học thu hồi văn bằng đã cấp cho ông Vương Tấn Việt, tức Thượng tọa Thích Trân Quang, sau khi xác định bằng cấp 3 của ông không hợp pháp. Kết quả được đưa ra sau khi Bộ xem xét kỹ lưỡng quá trình đào tạo, đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng xác minh bằng cấp của ông Việt, 65 tuổi. Bộ yêu cầu các cơ sở giáo dục đại học liên quan khẩn trương thu hồi văn bằng đã cấp, rà soát quy trình đào tạo để tránh xảy ra các trường hợp tương tự. Trước đó, ông Việt được cho đã thi cấp 3 bổ túc văn hóa tại Hội đồng Trường Trung Nhất, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh năm 1989. Tuy nhiên, cách đây hơn 2 tháng, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh cho hay ông Việt không có tên trong danh sách. Việc xác minh này được thực hiện theo đề nghị của Ban Tôn giáo Chính phủ. Ông Vương Tấn Việt, tức Thượng tọa Thích Trân Quang, là trụ trì chùa Phật Quang ở xã Tân Hải, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu. Ông từng là Phó trưởng Ban Kinh tế Tài chính Trung ương thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Hôm 18 tháng 6, ông bị Trung ương Giáo hội Phật giáo cấm thuyết giảng trong 2 năm. Hôm qua, cảnh sát Israel thông báo bắt 7 công dân bị cáo buộc thu thập thông tin về hàng loạt căn cứ quân sự và cơ sở hạ tầng năng lượng của Israel để chuyển cho tình báo Iran. Tất cả nghi phạm đều là cư dân Do Thái ở thành phố Haifa và miền Bắc đất nước, trong đó có một lính đào ngũ cùng 2 trẻ vị thành niên. Các nghi phạm được cho là đã nhận bản đồ những địa điểm chiến lược từ người ra chỉ thị từ Iran, trong đó có căn cứ Golani bị tấn công bằng máy bay không người lái UAV hồi đầu tháng. Các nghi phạm đã thực hiện hàng loạt nhiệm vụ cho tình báo Iran và đã liên lạc với một số điệp viên nước này. Đổi lại, họ được trả công hàng trăm nghìn USD. Một số nghi phạm đã làm gián điệp cho Iran trong 2 năm. Cơ quan công tố dự định truy tố 7 nghi phạm về tội danh liên quan đến an ninh quốc gia. Iran chưa bình luận về thông tin trên. Trong vòng 1 tháng qua, khoảng 30 bệnh nhân ung thư tại bệnh viện Ung bướu thành phố Hồ Chí Minh đã được áp dụng phần mềm research tích hợp AI để lập kế hoạch và tính toán liều xạ trị ung thư đầu cổ. Dữ liệu của bệnh nhân được tải vào máy tính sau khi có kết quả chụp CT và AI sẽ nhanh chóng đưa ra kết quả trong vài phút. So sánh từng trường hợp với liệu trình do bác sĩ và kỹ sư vẽ tay, kết quả không có sự khác biệt. Hệ thống này đã được xây dựng và lưu trữ từ các chuyên gia xạ trị hàng đầu thế giới và đã được ứng dụng tại khoảng 1.000 bệnh viện, trung tâm ung thư trên toàn cầu. Bệnh viện Ung bướu thành phố Hồ Chí Minh là nơi đầu tiên tại Việt Nam triển khai phần mềm này. AI giúp tăng độ chính xác và hiệu quả, hạn chế các sai sót trong chuỗi quy trình xạ trị phức tạp, tiết kiệm thời gian và chi phí cho bệnh nhân. 10 trong 15 bệnh viện thuộc top đầu thế giới đã sử dụng. Xạ trị là phương pháp dùng bức xạ ion hóa để tiêu diệt tế bào ác tính. Ước
tính khoảng 70% bệnh nhân ung thư cần xạ trị. Trong quá trình xạ trị ung thư, việc lập kế hoạch được xem là bước quan trọng nhất, tiêu tốn ngày và công sức của toàn ekip gồm bác sĩ xạ trị, kỹ sư y vật lý, vận hành viên và điều dưỡng. Bác sĩ Hoàng đánh giá đây là một chuỗi các công việc phức tạp, đặc biệt vùng đầu cổ chứa nhiều cấu trúc mô, cơ quan trọng yếu như não, thân não, tủy sống, mắt, thần kinh thị, tuyến mang tai, nên việc vẽ định vị từng cơ quan tốn rất nhiều công sức. Ngoài ra, hệ thống AI có thể cập nhật liên tục hình ảnh trong quá trình điều trị, giúp bác sĩ phát hiện những thay đổi nhỏ trong cấu trúc khối u hoặc sự lan rộng của bệnh. Lực lượng phòng vệ Israel, IDF, đã không kích phá hủy một xe quân sự của Lebanon di chuyển trên cao tốc tại thành phố Bintbay, miền nam Lebanon ngày 21 tháng 10, khiến 3 binh sĩ Lebanon thiệt mạng. IDF đã xác nhận sự cố và gửi lời xin lỗi cho quân đội Lebanon, khẳng định họ không cố ý chống lại quân đội nước này. Trước sự cố này, Israel đã phá hủy một xe tải bị nghi của lực lượng Hezbollah di chuyển trên đoạn cao tốc nối giữa làng Ain Ebel và thị trấn Hanin, ngoại ô Bintbay. Kể từ tháng 9, ít nhất 8 quân nhân Lebanon đã thiệt mạng trong các sự cố bắn nhầm của Israel. Các vụ không kích của Israel ở miền Nam và miền Trung Lebanon từ ngày 23 tháng 9 đã khiến hơn 1.500 người thiệt mạng và hơn 1,3 triệu người mất nơi ở. Thủ tướng Lebanon đã khẳng định không còn liên lạc với Hezbollah và đang siết an ninh tại sân bay Beirut Rafik Hariri để thuyết phục Israel chấm dứt chiến dịch quân sự.